Video này chỉ mang tính chất giải trí, không khuyến khích hoặc xúi giục người xem tham gia cờ bạc. Mọi hành động liên quan đến cờ bạc hoàn toàn là tự nguyện và có trách nhiệm, mong người xem cân nhắc kỹ lưỡng trước khi tham gia bất kỳ hình thức cờ bạc nào anh em nhé. Hello hello, chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với channel của Long Ca ngày hôm nay. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em một công thức cơm gạo có thể kiếm cho em được rất nhiều lúa đến từ tất cả những con slot ở trong sảnh PG em nhá. Rồi, công thức này thì sẽ được Long Ca tóm tắt lại như sau để cho anh em dễ dàng áp dụng, dễ dàng mang vào gọi là bem được trong những cái sảnh PG anh em nhá. Bước 1, anh em sẽ múc cho Long Ca một chiếc scatter ở cái mức lúa nhỏ nhất. Mục đích là để làm gì? Để có thể gia tăng được những cái tỷ lệ nổ lớn hơn ở những cái hũ lớn hơn trong sảnh PG, hoặc trường hợp nào mà con slot nào mà không có cái chức năng múc scatter thì em có thể quay chay cho Long Ca đâu đó khoảng 10 vòng ở cái mức lúa nhỏ nhất để gia tăng cái tỷ lệ nổ lên và loại bỏ những cái vòng rác đi em nhá. Bước thứ hai là anh em sẽ tăng mạnh cái số lúa mà anh em muốn quay lên với công thức chia lúa như sau. Mình sẽ lấy tổng số lúa mình mang vào, chia cho tổng số vòng quay từ 100 đến 1000 vòng, tùy nhu cầu em sử dụng. Nếu mà anh em muốn gọi là nhanh gọn thì anh em hãy chia cho 100 đến 300. Anh em nào mà muốn lâu dài, lai dai thì em có thể chia cho từ 400 cho đến 1000 em nhá. Bước thứ ba, áp dụng công thức bê lúa vào và áp dụng công thức và lụm hũ thôi anh em ơi. Và trong khi mà anh em chuẩn bị vào với những cái con slot thì anh em phải để ý cho Long Ca những cái khung giờ vàng nó sẽ thay đổi theo từng ngày, từng phút, thậm chí là từng buổi em nhá. Rồi, anh em cùng theo chân Long Ca áp dụng công thức vào thực chiến xem vào nó sẽ mang lại những cái hiệu quả như thế nào cho bản thân mình em nhá. Ok anh em ơi, hôm nay chúng ta sẽ bem luôn ở trong cái sảnh PG cũng như con slot mang tên là con Showdown. Thì con này anh em có thể gọi tắt là như vậy, còn nếu không là em cứ gọi thẳng tuẹt ra, đó chính là quyết chiến em nhá. Quyết chiến em ạ. Thì đối với con này thì đầu tiên nhất là chúng ta cứ phải gọi là áp dụng những cái công thức mà Long Ca đã vừa mới chia sẻ cho em trước. Đó chính là công thức gọi là múc một cái scatter để nhử ra những cái hũ nó ngon hơn, nó to hơn em nhá. Rồi. Và trước khi đến với cái câu chuyện gọi là vào việc kiếm lúa được từ những con slot như thế này thì anh em chúng ta sẽ sử dụng cho Long Ca đầu tiên nhất, đó chính là cái công thức chia lúa trước. Thì hôm nay mình sẽ bem ở cái mức lúa gọi là kịch kim. Kịch kim anh em nhá. Thì hôm nay mình mang vào 127m, 127m hay là 127m win từ những cái tuần trước anh em ạ. Từ những tuần trước. Thì em cùng đón xem là 127m này thì Long Ca lần này Long Ca có thể up lên bao nhiêu anh em nhá. Và khung giờ vàng, những cái khung giờ vàng mà mang lại cái tỷ lệ win cao, tỷ lệ nổ cao đang hot hit nhất ở trong những ngày gần đây, đó chính là khung giờ từ 23 giờ 30 đến 24 giờ, 1 giờ 20 đến 1 giờ 25, 3 giờ đến 3 giờ 30 và khung giờ từ 4 giờ đến 4 giờ 15 anh em nhá. Những khung giờ trên là những khung giờ mà chúng ta có thể gọi là áp dụng được những công thức và cũng như áp dụng nó rất là hiệu quả, cũng như là những cái phần thưởng, những cái hũ nó đến cho anh em nó cũng rất là to anh em nhá. Rồi, lên kịch kim luôn, beo luôn anh em ạ. Đối với số lúa 1m này ấy, thì anh em khả năng anh em cũng khá là rén. Nhưng mà đối với Long Ca ấy là một cái gọi là tay chơi gọi là lão làng ở trong những con slot này rồi, thì mình sẽ lên cho anh em quả vốn kịch kim, căng kịch kim luôn em nhá. Để làm gì? Để chúng ta có thể húp được thật nhiều lúa từ cái con slot như thế này. Và cái mục tiêu hôm nay mình đưa ra đó chính là 127m là sẽ lên khoảng 150 em nhá. Lên khoảng 150 là đẹp em ạ. 127 lên 150 là nó sẽ up lên đâu đó khoảng 2%. 2% nhá. Nếu mà không được 20% ấy thì ít nhất mình sẽ phải up được khoảng 10%. Đó chính là 127 lên đến khoảng 140 em ạ. Khoảng 140 là đẹp. Đấy, còn nếu mà lên được 150 thì nó là một con số nó rất là tuyệt vời rồi đúng không anh em? Nói chung là càng nhiều càng ít anh em ạ, càng nhiều càng ít. Nếu mà trong trường hợp mà anh em cảm thấy cái hũ nó hơi khó nổ thì anh em nổ được một phát thì anh em sẽ dừng lại luôn ngay lúc lấy luôn cũng được anh em ạ. Còn nếu mà trong trường hợp anh em muốn trải nghiệm tiếp thì em có thể giảm bớt cái số lúa đi và chúng ta cũng tiếp tục cầu kèo, cũng như là chúng ta cũng tiếp tục slot tiếp anh em. Tiếp tục slot tiếp thôi. Anh em có thể giảm lúa đi cũng được, mà có thể giữ nguyên mức lúa cũng được, nhưng mà chúng ta nên gọi là biết điểm dừng và cũng đừng để cái lòng tham nó chi phối nó quá nhiều anh em ạ. Nói chung là ai cũng vậy thôi. Anh em nào mà đang cảm thấy nó gọi là đang được cái đà win thì anh em cứ bem. Còn nếu mà đang ở cái mức chững lại mà anh em cảm thấy là ở cái số lúa anh em cũng đã được win rồi thì tốt nhất là anh em sẽ nên dừng lại em nhá. Nên dừng lại. Đấy. Và những khung giờ vàng ở bên góc phải màn hình đây, Long Ca đưa cho anh em những khung giờ đó là những cái khung giờ mà khiến cho anh em chúng ta có thể gọi là nhặt được rất nhiều lúa, cũng như là
mang về những cái tỷ lệ nổ nó cũng sẽ rất là cao hơn bình thường. Nó sẽ cao hơn những khung giờ bình thường rất là nhiều em nhá. Bình thường ấy anh em quay ấy gần như là nó chỉ khoảng 50-50 trong vòng khoảng 10-15 phút thôi. Đấy là tỷ lệ nổ em nhá. 50-50 trong 15 phút thôi. Lúc nổ lúc không, lúc phát được phát xịt em ạ. Phát được phát xịt đúng không? Nhưng mà khi mà anh em bem ở trong những khung giờ như này ấy, cả cái nó không nổ cho anh em nhá, nó vẫn đưa ra, nó vẫn ra được cho anh em những cái đường ăn, những cái đường kết nối anh em có thể gọi là mút được cũng khá là đậm anh em ạ. Những cái đường kết nối anh em có thể kết nối khá là đậm. Đấy là lý do tại sao mà anh em chúng ta nên tham khảo cái khung giờ vàng như thế này để chúng ta chuyển đổi lại những cái cách chơi cũ, tức là loại bỏ những cách chơi cũ đi và sử dụng những cái phương pháp chơi cũng như là những cái mẹo, những cái chiến lược để chúng ta có thể dễ dàng húp lúa ở trong những con slot đang gọi là giành top 1 này em nhá. Và con slot này hiện tại nó đang nằm ở trong cái đường link của AO88 mà Long Ca để cho anh em ở phía dưới phần bình luận em nhá. Anh em có thể tham khảo đường link đấy thông qua cái việc là click vào và chúng ta cùng tạo TK và vào việc trong cái con slot này luôn anh em ạ. Nó cũng rất đơn giản thôi. Khi mà anh em mang lúa vào và mang lúa ra nó cũng chỉ đâu đó khoảng 30 giây. Khi mà anh em mang lúa ra căng căng cũng chỉ khoảng 5 phút thôi em ạ. Những cái xử lý nó rất là nhanh em nhá. Xử lý rất là nhanh thôi. Còn trong những cái trường hợp mà anh em nào mà còn đang băn khoăn về những cái con slot showdown này thì anh em hãy tham khảo những cái video trước của Long Ca để anh em có thể gọi là có cho mình được những trải nghiệm, những cái kinh nghiệm nó cứng rắn hơn, cái kinh nghiệm nó chuẩn chỉ hơn anh em nhá. Nhưng em nhìn thấy hiện tại là Long Ca đang bị lõm xuống gần 20 m anh em ạ. Gần 20 m rồi. Nhưng mà nếu mà trong cái trường hợp như này mà anh em chúng ta dừng lại ấy, thì chắc chắn là anh em sẽ mất 20 m đó. Đấy, ok chưa? Còn nếu mà trong trường hợp anh em bem, anh em duy trì, anh em kiên trì bem thì khả năng rất cao nó sẽ nổ lại được, nó sẽ bật lại được nhá. Rồi, mình sẽ bật chế độ quay nhanh luôn em ạ. Bật lên cho em quả chế độ quay nhanh luôn. Để làm gì? Để tiến nhanh đến cái phần thưởng lớn hơn, nhanh đến cái hũ hơn anh em nhá. Nhanh đến hũ cũng như là nhanh đến phần thưởng hơn anh em ạ. Nói chung là cũng khá là dễ thôi, khá là đơn giản thôi anh em ạ. Trong cái trường hợp như này anh em phải thật sự bình tĩnh, hết sức bình tĩnh em nhá. Tại vì những cái trường hợp như này Long Ca đã từng trải qua nó rất là nhiều lần rồi. Cũng có lần là cũng bị lõm. Nhưng mà đối với cái số lúa mà nhiều như thế này mình đầu tư vào thì gần như là cái câu chuyện lõm là nó không có thể, nó không thể các bạn, nó không thể luôn. Đấy. Chỉ có lên thôi. Lõm thì nó cũng chỉ lõm được lúc này thôi, không thể nào mà lõm được mãi cả anh em ạ. Quan trọng là cái lúa của anh em nó phải đủ dày để nó duy trì được thì mới có thể gọi là bem được. Còn nếu mà không đủ duy trì, lúa mà mỏng mà không đủ duy trì là cũng hơi khó khăn đấy anh em ạ, hơi khó khăn đấy nhá. 94 m này, có x2. Ôi, hơi nhỏ em nhỉ. Cái tỷ lệ húp nó đang bị giảm dần một chút anh em ạ. Nó đang bị giảm một chút so với cái dự định ban đầu. Cách con số lúa mục tiêu còn 50 m nữa anh em ạ, dã man chưa? Cách cái con số lúa mục tiêu là còn 50 m. Một cái con số rất là lớn em nhá, rất lớn. Xem là còn lấy lại được không đây. Ui, 10 m này. Quả kia mà nó ra khẩu lục kia thì nó lên quả x16 cho thì nhức cái nách anh em ạ. Cái này chỉ cần lên x16 thôi là anh em húp được cũng rất là đậm rồi anh em ạ. Chỉ cần lên được đến cái ngưỡng x16 thôi là kiểu gì kiểu nó cũng sẽ ra cho anh em một cái phần thưởng rất là to rồi anh em nhá. Mà nó còn lên quả x32 nữa thì thôi em ạ. Nó lên cho anh em quả x32 nữa thì thôi có mà hết nước chấm ngay. X2 3 m. Không lên được cái biểu tượng cao bồi kìa. Những cái tính năng của con này nhá, khi mà anh em quay được trúng scatter thì anh em sẽ ăn luôn từ cái con số là x8 trở lên. Ui xổi ôi, 16 m. Rồi tiếp tục anh em ơi, tập trung vào chuyên môn. Tập trung vào chuyên môn em nhá. Để lấy lại những cái gì mà chúng ta đã bị vừa lõm vừa qua. Và sẽ up lên lại con số lúa mục tiêu là 140 m anh em nhá. Rồi thấy chưa, 2 phát kìa, 2 phát lên ngay. 2 phát bật lại ngay em ạ, bật lại như bật tôm luôn anh em ạ. Cá lội ngược dòng ngay. 450 lúa. Có wheel. Ui ôi, scatter nó chặn đường mất rồi. Ai da, khi mà quay được chúng cái scatter kia là hơi bị khó chịu anh em ạ. Hơi bị khó chịu ở cái scatter đấy nhá. X2 này 6 m. Hay. Hay quá anh em ơi. Hay. Rồi ôi. 18 m luôn em ạ, thấy chưa? Chỉ cần ăn những cái tơn như vậy thôi, 4 m này. Ui, cái gì ấy anh em?
Liên tục anh em ạ. Lại về số lúa ban đầu ngay anh em ơi. Thấy chưa? An toàn chưa? Anh em thấy cái kinh nghiệm mà Long Ca chia sẻ cho anh em nó có đúng đắn không anh em? Nếu mà trong trường hợp mà anh em nghỉ nhá, anh em sẽ lõm hết cái số lúa đấy. Và nếu mà trong trường hợp mà anh em cố gắng anh em duy trì anh em tiếp thì rất có khả năng rất là cao là anh em sẽ lấy lại được, và chúng ta có thể là up lên lại được, là chuyện bình thường em ạ, là cái câu chuyện bình thường. Ôi hổ ôi, ăn một quả gọi là ờ, gần như là nổ đến nát màn hình, nhưng mà nó vẫn ở cái mức lúa hơi nhỏ. Đây rồi. Ôi ôi, cái gì thế này anh em? Ôi ôi. Thấy chưa? Phần thưởng anh em ạ. Phần thưởng lúc nào nó cũng đến ở trong những cái phút chót anh em nhá. 40 mấy mét đây, 42 mét rưỡi em ạ. Quá tuyệt vời. Một cái gọi là húp, một cái big win, một cái cực lớn luôn em ạ. Một cái big win cực lớn luôn, em thấy chưa? 162 mét. Còn vượt qua cả cái con số mình mong đợi luôn em ạ. Gần như trong cái video này ấy, nó là một cái video cá lội ngược dòng em ạ. Nãy là xuống còn 80 mét, lên 90 mét, lên 100, 101, 120, và bây giờ lên một phát một cái hũ 162 mét. Dã man chưa anh em? Ok. Anh em nào mà thấy công thức này hay thì hãy cho Long Ca xin một like và một đăng ký kênh nhá. Link của con AO88 này thì Long Ca sẽ để cho anh em ở phía dưới phần bình luận để em dễ dàng thao tác, click vào và chúng ta vào việc được trong con slot này anh em nhá. Ok anh em ơi. Rồi, mình sẽ chốt cái số lúa là win 35 mét ngày hôm nay anh em ạ. Ok. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em trong những video lần sau nhá. Cảm ơn em rất nhiều.